bạn ha. Đây là cái vlog về Bình Ba 3 ngày 2 đêm của mình và những người bạn của mình đã học chung cấp 3. Thì nếu mà cái vlog này nó có bị lủng củng thì mấy bạn thông cảm ha, bởi vì mình lo mình đi chơi chụp hình nó rất là bận rộn nên không có nhiều thời gian để quay video cho mấy bạn xem. Các bạn hãy xem video của mình nha để biết là Bình Ba đẹp như thế nào và thời tiết ở trên đảo như thế nào những ngày mình tới nha. Hơi bị xô cành nha, nhưng mà anyway thì mọi thứ rất là vui vẻ tại vì mình đã đi với những người bạn của mình á. Rồi bye bye, see you và hãy xem video nha. Đây là cái gì của mình là đi Cam Ranh. Từ Cam Ranh mình sẽ đi tàu để đi ra đảo Bình Ba. Hello, đây là tôi và đây là những người bạn của tôi. Trời ơi, đây là cái cảng nha mấy bạn. Ôi mấy bạn ơi, mình đã tới cảng Ba Ngò ở Cam Ranh ha. Tụi mình đã book xanh cũng đợi khá lâu. Lúc mà tụi mình chạy vô đây, trời ơi, cái cảng nó toàn đụng cá rồi xong rồi xây dựng sắp lên nó ủa cái gì vậy? Đây là cái cảng hả? Cái xong rồi anh tài xế mới nói là đây là cảng quân sự em ơi, không phải là cảng dân sự. Này, một đứa thì ngóng, một đứa thì cắt. Vlog của mình là phải thân thiện nhưng mà mình sẽ che mặt. Ủa gì thân thiện mà che mặt sao? Tại vì chưa make up mấy bà ơi. Ok, bây giờ mình sẽ đi tới một cái chỗ rất là đẹp. Để mình làm gì? Để làm gì Tiên? Quay bình minh. Đúng rồi. Thôi đang trước đẹp Bình lắm. minh đẹp mà. Bình minh đẹp lắm. Are you ready? Mấy bạn chuẩn bị chưa? Qua trái luôn. Rồi được rồi. Nguyên người ấy nha. Không hướng ra quay qua trái luôn đi, tại mặt trời bên trái mày. Đúng rồi, đúng rồi. Dễ thương. 너랑 걷는 이 길 위에 시간이 멈췄으면 해 눈빛 한 번이면 충분해 그 어떤 말보다 우린 깊게 Quay đúng không? Quay nữa hả? Quay chứ. Quay đây con Israel. Tự nhiên đi. Tôi là mình ở trên đảo rồi mấy bạn ơi. Không tốt. Còn có hành nữa là đủ. Ok. Rồi đủ hả? Bữa ăn sáng đầu tiên trên ngày ở trên đảo Bình Ba. Có mình tao mày dễ ăn. Ủa sao ảnh có không thành vậy? Ai biết nữa. Thì kể nó đi. Để em thắc mắc. Đuổi. Em đừng thắc mắc, nó ăn thì kệ nó. Nhưng mà trong sốt vẫn có hành nha. Hành chín mà. Chanh muối. Chanh muối ngon nha. Mình đã cơ món bò né trứng ốp la, nhưng mà cái số thì nó có hành nên không có trùng hết. Nhưng mà nó ngon. Nó ngon nhưng mà tôi không có thích. Ở đây là có salad trộn dầu giấm. Mình có thêm một cái phần bò. Đây là cái phòng mà mình sẽ ở ngày hôm nay. Tạm thời là mình sẽ ở phòng đôi do là cái phòng đơn của mình chưa có trống á. Ghê, rồi đó. Rất là đơn sơ giản dị. 70% mà dùng này là tâm thật là từ Nhật này. Mình. Tao không có nhìn rõ màn hình lắm luôn nha. Mà đẹp quá hả? Màu nước biển lên đẹp đó. Đó, chưa quay outfit luôn. Trời ơi. Bây giờ mình sẽ quay outfit nha. Ê, có cắt không vậy hay là liên tục luôn? Thì cứ quay đi. Là không cần cắt đúng không? Dạ, tao cắt riêng.
Rồi là mày lấy được nguyên cái view vòng vòng cung này luôn rồi nè. Rồi. Khúc này nó hèn lắm chị. Đúng rồi, vậy quá rồi cho. Rồi ok chưa? Rồi tôi đi này. Rồi qua chụp hình chụp video cho. Mọi người nám che mặt đi em. Rồi con ngồi đó, chú ngồi đây nha. Dạ. Rồi ngồi chân viết qua chú. Cho nó nặng bên chú này. Điện nè. Vậy đây là những người bạn của chúng tôi. Đây là chuyến Girl Trip Plus Nam. Girl Trip Plus Nam. Nước quá trồng luôn. Hả? Gì? Tay thấy mày quay một Nước vòng. đẹp quá chú ơi, đẹp hơn anh tiếp rồi á. Có khi á là một lần tôm ở dưới. 5 lần 3 dầu tôm. Giòn. Mà đây đẹp nha chú, đẹp. Xuống bãi cũng đùa. Nhưng máy nó quyện á. Không sao đâu em. Ủa cái anh nào lấy điện thoại em quay đâu rồi? Rùa hả? Không. Đây là cái lầu rùa nha mấy bạn, tưởng tượng giùm mình nha. Rồi gió nè. Ôi gió nó cuối rồi ơi. Đó. Ơi con Nhung này nhỏ quá à. Nhưng tự nhiên. Ở giờ mới định hình lại nha. Bây giờ đây là cái chỗ mà mình lát nữa tắm biển. Ở đây. I just wanna be close to you. 그냥 이대로 자연스럽게 가끔 말 돌려도 한 번쯤은 웃어줘. 괜히 잊고 싶은. Bé chị quay luôn. Có Phương chị. Dạ bây giờ là bữa ăn trưa của mình. Có rất là nhiều món, giống như là món có ốc mặt trăng hấp. Cái gì lẩu mà. Tao biết luôn. Lẩu. Lẩu gì đó. Chung là ăn ngon. Gia vị nêm nếm hợp lý. Đây con mực nè, cái xa con mực nè. Con bạch tuộc chứ quên rồi, con bạch tuộc. Ngon nha. Ấy da. Có phần ngon. Đây là cá kình nướng. Ăn thử nha. Cái cần có nơi gọi là cái giò. Bánh Bánh đa. ngon quá à. Bánh đa đập dập, bánh đa đập dập. Cái bánh ngon ha. Vừa ăn Kiền ơi. Không, đúng là mình không phải là fan của cá. Ăn cũng thấy bình thường à. Ủa mày, Đây là con ốc mặt trăng. cho nổi cái. Ê ăn sao giờ không biết ăn má ơi. gỡ cái mài nó ra. Không gỡ được. Vậy chưa? Không ăn được chưa ta? Là đã móc ra làm sạch ruột rồi. Đây gõ. Mày gõ. Cô đã Nó xử lý ra. rồi. Nhưng mà vẫn phải gỡ cái mài ra. Nè, đây cái mài nè. Lần đầu tiên ăn con mắt ốc mặt trăng đó nha. Còn biết quay nữa. Cái phần ở dưới nó là cái mật của nó hơi đắng. Mình có. Con này mấy con vậy chị đều đi. Con này mấy con vậy? Bé học cho chị luôn đi bé. Sẵn tay dơ. Mày thiệt luôn á. Sẵn tay dơ mẹ. Không bởi vì con không thích ăn cơm cua là vậy. Dạ, đây là món cá cờ nhúng tại Bến Lù, đặc sản ở đảo Bình Ba, chỉ có Bình Ba mà có thôi. Gọi tắt là cờ. Bạn hay quá. Hello mấy bạn ha. Bây giờ là 3:55 và mình đã cái gì? Hồi nãy thì sau khi ăn trưa xong thì tụi mình đã quay về khách sạn nghỉ ngơi, chuẩn bị tụi mình sắp sửa đi chơi, chụp hình, rồi sau đó mình sẽ đi ăn tối. Và đó là lịch trình của ngày đầu tiên ở trên đảo Bình Ba. Để coi. Nói chung là đảo, ấn tượng đầu tiên thì đảo rất là đẹp nè, sạch xanh nè, đồ ăn tụi mình ăn cũng rất là ngon, nêm nếm vừa phải. Anyway là hồi nãy ăn cũng rất là no và bây giờ rất là buồn ngủ luôn, nhưng mà không có thời gian để ngủ. Okay, see you later. Hello, đây là bạn của mình. Bạn tên gì vậy? Tiên. Hai mọi người. Bạn ở đâu vậy? Sinh ra lớn lên Sài Gòn. Rồi sau đó bạn đi đâu? Mình đi di cư. Xin giới thiệu mấy bạn, đây là Tiên,
Nickname mình đặt là VK Tiên. Ê, hay là mình đổi nickname đi. trong khi đợi mọi người chuẩn bị thì tụi mình đi ra biển chụp hình nè. Hôm nay là Red Coast, là chiều nay là Marcy nha. Đây. Bye bye, see you later. Xinh đúng không? Ủa quay tôi chưa? Là quay tôi chưa? Mở đi như ngủ sáng. I can be a shadow Yeah. rolling on Okay. the street. I can make the same movements on repeat. I can go on walking when I'm sound asleep. I can lose myself that way. Nè, bây giờ mới thấy là con rùa nha. Đúng rồi. Đẹp quá à. Sinh nhật tháng 7 của tôi là Hai vì nhân sự. bạn nè, rồi chúng tôi nè. Những cái lúc này là chúng tôi cần cây dù để làm chi? Tôi Để có che cả nắng. thiên hạ. Đó. Đây cô gái có cả thiên hạ. Tên cô ấy là có cả thiên hạ. Me too. Cung đường đi Ron ơi. Lát nữa cung đường xuống nó đẹp lắm á. I can make the same movements on repeat. Đẹp quá I can go on walking. ơi đúng rồi, đẹp quá hả? Cái này đẹp. I can lose myself. Đi dướng rồi. Không sao đâu. Đó đẹp không? Đẹp. Đúng rồi, đoạn này nè. Đúng rồi. Là đoạn này nè. Chiến đầu hải quân của Nga. Mấy bạn ơi, đằng kia nè, này thấy con giống con khủng long không? Nếu mà không giống thì mấy bạn tưởng tượng đi nha. Đây, đó, đây là nơi nuôi tôm hùm nha. Keep my head in the game. Đây là 15 rồi nào. Be a shaker out in the rain. $1 triệu ở đằng kia. Ở đây là bãi chú. Inside a pelican ring. Keep my feet level in the land of the living. They say under pressure you can be refined. I care way too much about this. Nó đẹp quá trời luôn kìa. Nó lên đèn rồi kìa. But I can go Ôi, ở đằng kia là nó một cái hừng đỏ luôn á, đẹp lắm. I can lose myself. Gạo em ok em. Bây giờ là 6 giờ 11 phút và mình đang ở quán của dì Út Tăng để mình ăn tối. Hiện giờ mình đã có là sò chén nướng nè, có vừa mới được ra nè, tôm hùm nướng phô mai. Dạ mình ăn nha. Mình thì Đầu tiên sẽ là món sò chén nướng mỡ hành. Ê ba đứa, bữa đây. Đi em gửi lại. Ăn tiếp. Không hỏi gì. Mực. Cháo tôm cá. Nè. Rồi xong luôn. Rồi đây mình sẽ ăn tôm hùm, chỗ nó rất là béo nha. Không muốn làm dâu ở đây không? Muốn làm gì gì? Rồi, Nó sẽ vô bụng em hết thôi. con heo. Không có rượu nữa. Ê, ăn hào đây ngon lắm á. Rồi vô nè. Vô. Rồi 1, 2, 3 vô. Hết nha. Lên hết. Rồi nha, đi rụi rạo nha. Ha. Uống trà vô. Nhẹ mà. Trời. Con chó ngồi dưới ghế em thấy cưng lắm chị. Ơi. Nha.
nó sẽ làm, nó sẽ ấm. Nó không có bị nóng hổn á. Ừ đúng rồi, nó nhiệt. Nó không bị. Ủa gì ba, hết ly mà. Đâu phải từ từ nó tỉnh nó làm không phải Đây là món bà Bình đã order riêng. Bởi vì Bình prefer đồ sống, mặc dù cái bụng của Bình đang rất là yếu. Sống, giờ ăn nha. Ê, Mẹ ăn thử nhân sống chưa? chưa? Đây nhân sống nha. Chan gì chưa? Không chan gì, giờ mày múc không giống tao giống vậy nè. Bảo anh ăn hành đường mà. Múc nhiều vô, mày mới cảm nhận được cái vị béo của nó. Ngon lắm á bạn. Nó ngon rồi. Chính tả trứng gì? Oh my god. Cái này là tôm hùm cá canh. Tại chanh còn đầu là hấp. Mình không có để làm Xin lỗi mấy bạn nha, mình lấy tay mình bóp cho nó đây. Đó. Đây phần thịt đây nè, phần thịt nguyên bên con đây thịt nè. đó là tao không sống là của mình á. Quá đã. Rồi, gớm quá rồi. Rồi. Ý, cái này của mày nè. Đây là đây là thịt tôm hùm sống nha các bạn. Thịt tôm hùm sống trộn với gỏi xoài và rất là ngon, rất là ngon. Lần đầu Mày tiên ơi. ăn đồ sống chứ tao không ăn đồ sống đâu. Ăn đi ngon lắm. Tái mà cái này tái mà không thấy nó đỏ đỏ. Mày làm mấy thử. Hai miếng xoài nè, trời mấy bạn thấy không? Trộn. Trời ơi, Tiên ơi, Tiên. Ăn đi. Ăn đi, ngon lắm. Cho chấm miếng wasabi coi bạn. Cho nên lòng buồn cánh tay mà chỉ mình anh sao biết quay lại. Ngày nào say đắm vô vàn mà sao mình xa cách nhau. Người ơi. Thứ hai tụi mình đã thức dậy rất là sớm để đi ngắm bình minh. Nhưng tới nơi thì chỉ thấy mây, không thấy gì hết. Có gió, có mây. Không biết là có thấy bình minh hay không nữa. Trời ơi. Sao mà còn muốn như vậy? Sửa soạn đồ, ra đây hứng gió. Uống cà phê. Uống cà phê cho tỉnh. Bây giờ là 5:54. Và Chưa thấy mặt trời. trước mặt chúng tôi là rất là nhiều mây. Đó, bạn dắt tụi mình đi chơi. Bạn nói là trước đó 2 ngày là bình minh rất đẹp, hoàng Giống như hôn ngày rất hôm đẹp. qua đó, cái ngày mà mình tới mình cũng rất đẹp. Cái ngày mình ở thì nó xu vậy nè, tuần mai mình về bảo đảm bình minh đẹp. Bây giờ mưa nè. Cái gì vậy? Hả? Gì vậy? Thôi rồi đi về luôn đi. Không chụp hình. Không, đang kia chụp hình. Cho mình về tắm đây đi, ngày hôm qua trước. Này là ly sữa chua hạt đá. Số 1 nha. Ôi trời, coi kìa, đẹp thế không biết. Đợt trước uống đây rồi. Kiểu như ở dưới đây nhìn được 2 biển luôn. Một bên là biển trong, một bên biển ngoài. Đấy, thấy cái logo luôn kìa. Ghê. Ôi ghê. Trời. Đây là biển ngoài, đó thì ngắm được bình minh. Còn bên đây là biển trong buổi chiều ngắm hoàng hôn. Nếu mà chiếc nào cũng chụp là đẹp lắm á. Tôi đang kiếm những chiếc đó đây. Hello mấy bạn, hôm nay là ngày thứ 2 ở Bình Ba và hồi nãy mình đã ăn sáng xong rồi. Bây giờ tụi mình ngồi quán cà phê. Ê, quỷ. Bạn mình mới về biểu mình xong hả bạn? Chuẩn bị đi, chị vô quay cho lẹ rồi có đi gì đấy. Vậy là vô trong hay ngồi đây? Này là hạt gì đây? Đây là ly sữa chua hạt đác của mình. Giờ thử nha. Này nó nhỏ hơn đó là sao? Đúng rồi, mình nhắn nọ không? Đây, đây là cái ly của bạn mình nha, sữa chua cà phê. Nó đang mắc nghẹn. Yên cho bạn làm. Đây là cái ly sữa chua cà phê mà bạn mình order. Giờ mình uống thử nha. Cũng ngon mà không cảm thấy rằng
ngon, ngon. Nói chung là vị cũng giống như Cộng á, nhưng mà cà phê nó chưa có đậm bằng Cộng thôi. Bây giờ chúng mình đang đi bộ xuống. Cái đường trong Nam kìa. Muốn tông bể ông bậu nè. Ôi, Nam sao Nam ơi. Giống con rắn chứ bộ. Ơi đẹp quá à, màu biển xanh đẹp quá mọi ơi. Ê, đi xuống dưới đây được không? Có cái đường nào để đi xuống bãi biển vậy không? Đó, mà. Thì không qua đó nè, đợi xuống đi. Rồi có một biển thơm đẹp kìa. quá. Ôi, màu xanh đẹp quá, quá đẹp luôn. Ôi, đẹp quá mà. Nãy tụi mình đi á, thấy có một cô bày tôm hùm ra. Bây giờ tụi mình đi săn tôm hùm rồi nha. Quay lập tư liệu thôi chứ không có tiền mua nha mấy bạn. Xin báo giá là một con tôm hùm ở đây thì coi tôm hùm thường, không phải tôm hùm bông nha, thì khoảng nhiêu ta? 800.000 một ký. Thì anh nói một con bình thường là nửa ký là khoảng 400. Cái chỗ mà người ta bán tôm hùm này mấy bạn. Thôi mà. Sao nhỏ này cái gì cũng biết đó nha. Biết Sao? rồi. Dạ, đây là chả Đây. trứng mực. Đây là cá gáy chiên mắm xoài. Mình có một chuyên gia ẩm thực ở bên đây. Cái món này ngộ nè mấy bạn, món này Món không này. có xào. Đây là 3 chén nước sốt rất là ngon. Ok. Ơi đợi đây hơi dính tí nha. Nam thông cảm, để mình xa xa. Sợ dính bệnh rồi. Để xa xa. Dạ, đây là món ra muống. Mình sẽ ăn thử ra muống. Bữa nay cách làm cái gì chưa vậy? Đây là chả mực đúng không? Chả trứng mực. Đây là chả trứng mực. Ngon cái này. Đúng nín. Đúng nín. Cái này chấm cái gì vậy? Không, ăn vừa ăn rồi, vừa miệng rồi. Ăn đi, không cần chấm thêm đâu. Có rưới thêm một ít tomat sẵn thôi. Còn muốn ăn Nó vừa ăn rồi. Mà nó rất là mềm bên trong nha. Ngộ ngộ quá. Ơi lần đầu tiên ăn món này nha. Hai recommend món này. Chị có ngon vậy? Không biết nữa. Trong đó nó gửi nó kêu đâu. Nếu mà có là coi men tiền. rồi uống trà đá để đây. Cho chị một bát. Đứa nào bụng không tiêu uống nước ngọt đi. Ê, ngon nha. Ngon. Ngon. Nếu mà thích đậm đà hơn chút thì chấm nước luôn à. Có ai có ăn xoài vậy? Chưa ai vẽ con cá vậy? Dễ ăn. Đây uống trà đá hay uống nước ngọt? Đúng rồi. Đúng không? Đi về xứ biển thì nên ăn cá chiên với lại xoài bằm. Bị cá biển chiên lên nó rất thơm. Ngon quá. Ngon quá. Một bữa ăn rất là vừa vặn. Bây giờ tụi mình sẽ đi trekking xuống Hang Yến. Bởi vì hôm nay gió to nên cano không có tấp được vô. Tăng. Đây theo lời hướng dẫn viên là cây chà là không có trái. Quay mặt ảnh cái coi. Đây là lá xá xị. Hay ướp với lại gà quay, heo quay rồi với lại làm nước chấm tôm hùm hải sản nữa. Đó, nghe chưa, nghe lời hướng dẫn viên nha. Quay mặt hướng dẫn viên cái đi. Hướng dẫn viên không cho quay. Ê, nước cay cay. Nhưng mà sẽ thị không? Không nghe nhiều lắm. Cay Cay. Cái vỏ cây mà đó. Ừ. Còn bây giờ nó là trái lá hả? Ủa, lá xá xị là Đây là 1/3 đoạn đường mà chúng ta đã đi qua. Công trình quân sự của người Pháp. Đâu? Chỗ cái lùm cây đó chị. Ở trong cao là nhất luôn á. ủa đó là cái logo đó hả? Thấy đá. Thấy đá không à? Đây. Có chừng. Thấy.
đằng xa xa là không có. Ở đằng xa xa là bãi Yến nè. Thấy chưa? Tôi rất là muốn tắm ở trên này nữa. Đi nữa không? Nữa xuống. Đúng rồi á. Nó giống đào. Cái đó Cái biển này có ngon không? Ơi chụp nhá. Ở dưới là hang Yến đó mấy bạn ơi. Cái hang đó đó. Ôi coi nè. Chị đứng ở đây không có xuống nữa đúng không? Ok là khúc cuối thì thôi gì. Tao tưởng mày núp lùm mày lò đầu mày ra không. giờ đau bùa tóc rối nè. Ok, hoàn thành chuyến đi. Má ơi này nói Mỹ cười cho. Đây nè. Tôi xin cảm ơn cái chương trình nhà tài trợ này. Tôi không có nhu cầu nhận extra bonus tour nha. 20 cây, 10 cây ra. Ở bên ngoài che. Ê này tao cho một cái khăn quấn. Nè, đây nhỏ này nó muốn lăn xuống rồi mấy bạn. Đi đây leo núi vậy tôi không có đi đâu. Mà đã vậy Đây, biết Ăn ở sướng biết quen. bọn em ơi chị có từ cái chỗ leo ra đó. Rồi thì bây giờ tụi mình sẽ đi xuống để mình lấy xe. Không nắng vậy chứ mà đen nha. Thì đúng rồi, vẫn có tivi chiếu xuống mà. Vô quay này nè, vô Quay cho. thôi không tự quay nè, vô luôn đi. Đi nè, đi kiểu nè, đó rồi vô phải gần vô, đúng rồi đó, rồi đi. Rồi đó. Rồi đi ung dung đi ngọt quá mệt rồi. Anh ơi, cái váy có thể là em mới mua em mặc lần đầu là sao chuyến này. Số đẹp luôn. Ôi ba thấy ông địa xuất sắc. Ôi đẹp lắm mấy bạn ơi. Ôi đẹp quá. Mày ơi bên đường biển xuất sắc ông địa. Quá. Đó nè. Hello mấy em bò. Đây, cái nhà 1987. Đây là bánh tráng nướng. Đây, bánh tráng nướng. Nguyên liệu rất là đơn sơ. Chỉ có hành lá, trứng và muối ớt. Nhưng vị rất là đậm đà, thơm ngon, đơn giản nhưng lại ngon nha. Mình test nha các bạn. Này là chuyên gia ẩm thực nha mấy bạn. Thật sự đối với mình càng đơn giản lại càng ngon nha. Nước mía cũng không Mình mới chơi cảm nhận được luôn. cái hương vị nguyên thủy. Ở bánh lăng cũng không Đây chơi được được luôn luôn. nè. Tuyệt vời. Đây là cái bánh flan mà mình được recommend nha. Rồi ăn thử bánh lăng nha mấy bạn. Bánh lăng ngon. Ơi rồi ơi chết sao tao đây. Đúng là đi về mệt uống ly nước mía nó bù đường nó khác hẳn nha, nó khỏe hơn luôn rồi đó. Anh má cũng không chơi được đâu. Nè em ngon không? Em ngon. Chào bánh lăng ngon. Bánh lăng ngon ha. Bánh lăng ngon. Nhưng mà cái này á đúng là làm cái kiểu mà trứng truyền thống luôn á, chỉ có trứng và sữa thôi, cho nên cái mùi vị bánh lăng nó rất là ngậy thơ, tuổi thơ luôn á. Đó nghe cho nghe chuyên gia nói nha. Thì có cái mùi bánh lăng là vani nè, trứng và sữa thôi, nó không có bị bột béo bất cứ Nhưng mà cái gì có hết. một điều là ở đây người ta cái cà phê người ta làm đặc lắm mà không biết làm sao làm đặc được như vậy. Sánh không bánh. Nên cũng là ngon. Ngon. Cái á nên là chị phải hỏi phía ngoài đầu bàn. Đây Hà Phô Mai món đầu tiên nha. Đây, Và đó vậy giờ đồ ăn đây tôi ngồi cái chấm. gì? Được tới đâu được. Tới đâu Đây em. hài lòng. Hello mấy bạn.
Đêm nay là đêm cuối cùng mình ở đảo Bình Ba và tụi mình sẽ có một bữa tối chất lượng giống ngày hôm qua nữa. Và hồi nãy mình có hào với lại Nhung, con hào phô mai, nướng phô mai. Nhưng mà hôm nay thì nướng ít phô mai hơn ngày hôm qua. Mình là food blogger rất là có sao nói vậy. Rất là có sao nói vậy, rất là có sao nói vậy. Thì cái tao này Đây, món mong chờ nhất ngày hôm nay là món tôm sốt Thái. ngày hôm qua là tôm hùm sốt Thái, Đó, này ê, đó, ê, dạch ra đưa cầm cái miếng tôm lên cho mấy bạn nè, nè. cái tôm Còn nó con hậu nó nhỏ cho nó phô mai. giống gỏi ăn được. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ Đâu đâu ạ? bàn Điện thoại hả? tôm sốt Thái. Múc. Ngon lắm. Đây là xoài, xoài của đảo luôn nha. Tôm hút đây có một đạp, ngày hôm qua tôm có một đạp. Ngon quá à. Đây là món bò bóp thấu. Kìa có gấp miếng bò lên kìa. Đó nó. Trời Chảy nước miếng mình ơi. chảy nước miếng phải. Trời cái nồi lẩu này rất là ngon. Và ngon nhất là cái gì biết không? Cái cục chả cá này nè. Trời ơi không có ngôn từ nào để diễn tả nó, nhưng rất là ngon như mấy bạn đó. Nó mềm mà nó tan vô trong miệng luôn. Nó khác hoàn toàn với cái chả viên chiên mà mình từng ăn luôn. Đây con nhum sống mình phải úp vô để làm chi? Tại vì nó ngại đó. Tôi ngại hơn. Nghe mấy ngại á vậy. Không, để chén này gấp. Đây Quá rồi. từ từ rồi đúng rồi. Đây Ngon quá cô ơi. Frost. Ngon quá, Nhức não quá. ngon điên đảo luôn á. Nó rất là vừa luôn. Nó Còn mấy rất bánh là đa thấm còn luôn ngon á. hả? Đây. Còn cái bịch kìa. Đấy đó. Nó xuất sắc. Đỏ hả? Ừ, Cô bóc đỏ không? thấm quá à. Ôi má ơi, má nóng không? Ôi nghêu. Ôi ngon cho mấy bạn. Món lên thì mình vô đi hả? Ăn hết, đừng lo. Hải sản đối với bạn là rất là một tình yêu to lớn. Đây. Ê con nghêu. Cái gì? Nghêu này thì phải chấm muối tiêu chanh. Ủa Không, nước mắm chứ. Nước mắm ăn mập nha. Đúng rồi, rau ưng nhất là muối tiêu chanh. Biết ngay nghêu hai cầu. Nhìn cái vỏ. Bạn ơi con nhum tươi đâu. Cái này chưa nguy hiểm ha, quán này vừa wasabi còn vừa ớt hiểm. Đầu đâu. Ngon. Giật ăn giật kìa. Nó ngọt điên đảo luôn, nó rất ngọt luôn á. Nhưng này béo hôm qua phải không? Béo Béo hơn, ngon ngọt hôm à? qua, béo hơn. Cái con này thấy Ăn Gì không? má đó nó. Ăn đấy, ngon hôm qua, ngon hôm qua. Thôi ăn đi. Ăn đi. Thôi ăn đi. Tao lắc lắm rồi. Đang lót. Trong năm chúng tôi, hôm nay đi lên núi á, thì có mình tôi là tỉnh nhất á. Đưa lát nhất là với cây á em. Cây, chắc. Nhỏ này cũng bị hơi lát tại vì hồi nãy wasabi mới giật nó. Vô vi cây. Cái mày đổi tên tao đi. Và anh đã mất em. Hà Nội có lẽ để hết về đêm của chính mình. Mấy bạn ơi, đẹp quá mà quay đỉnh che. Anyway nó vẫn đẹp nha. Đây là ly sữa chua hạt đác rất là ngon nha. Hôm qua ăn một ly rồi nên mình ăn một ly nữa. Đây quán cà phê Bình Ba nha. Cái gì các bạn tới đảo thì nhớ ủng hộ chị. Rồi xong. Đây là ly sữa chua hạt đác của mình nha. Tới Bình Ba là phải ăn sữa chua hạt đác rồi. Mở nắp ra. Chưa ăn sáng luôn á. Nè mấy bạn coi cái cục đác nó rất là bự nha. Để lấy cho mấy bạn coi. Hạt đác nó rất là bự luôn. Trời ngon quá. Hôm qua là đá tan hết rồi. Hôm qua cái ly tao uống là đá tan hết, gần hết rồi đó. Cái này là nó còn đá này nên nó ngon nè, nó lạnh.
Để coi nó đi đâu kêu nó xuống. Tê ăn quá. Vui quá à, vui quá à. Trời nói các bạn nghe, lâu lắm mà tôi mới được đi chơi với một cái group á. Xin phê phát là trừ company trip ra. Nhưng mà đi với đồng nghiệp thì đương nhiên sẽ khác, đi với bạn thân rồi. Cái này chí cốt nha. Cái này là biết nhau bao nhiêu lâu rồi ta. Không, nếu mà suy ra thì suy ra sẽ đáng được tuổi á. Nói chung là trên 10 năm, dưới 25 năm. Mỗi lần tao đi chơi mà không đi này đi kia. Thôi đi biển đi. Luôn luôn. Nhỏ này nó ở núi rồi mấy bạn. Mới xuống, mới xuống. Nó nóng nó chảy. Đợi đi, chứ giờ đâu có gì đâu. Không có, cái này không mình đi. Mất gì đâu ngon. Hello mấy bạn, bây giờ mình tạt nước. Hello mấy bạn hen, tụi mình đang ở một quán bán bánh căn bánh khọt và ăn sáng. Ngon nha. Không sao đâu, đây là cái gì bánh căn mực nha. Hấp dẫn, khoan cà chốt. Ơi mình làm cái tam. Là nãy tao bỏ nhiều ớt. Ra cho tao một chén luôn nè. Nóng này ăn mắm nêm được phải không? Đỡ tăng được. Đó chuyên gia nè, chuyên gia làm nè. Rồi quậy lên. Quậy đều lên cưng. Đó, một chén mắm nêm, một chén nước mắm trộn vô. Đúng rồi. Bình thường nếu ở Phan Rang tao ăn là tao sẽ pha mắm đậu phộng chứ không phải là mắm chua ngọt này. Mắm đậu phộng pha với mắm nêm. Vô cùng béo. Rồi quậy lên nha cưng. Tép ăn tao sẽ bỏ rau vô. Theo như lời của chuyên gia hướng dẫn thì sẽ là bỏ rau vô đây. Đúng. Đáng lẽ phải có xoài vào. Má nó tạt rồi, nó tạt vô chân. Vô chân dơ luôn. Về rửa lại. Rồi, mì gạt cái hành ra được nè, cái miếng ở đây nè, phía ngoài này hành thức nè. Tao quay nè. Ôi, bây giờ chúng tôi sẽ đi chợ truyền thống. Xe nghe sẽ tấp vô. Đây. Ê, tụi bay có bị nhức hai đùi không vậy? Có. Giờ hai đùi nó nhức ghê. Do leo đó. Ê, vô mấy đứa ơi. Tao vô ăn với sữa nữa. Muốn ăn thì mua. Mua trái hay trái thôi. Không biết có bán vậy không nha. Thì nửa ký tầm 2-3 trái mấy. Mẹ của chúng ta sẽ đi chợ nha. Trời ơi, camera nó tạt camera. Vô hướng này nè, hướng này. 50 ngàn. 50 ngàn ký. Ủa, ký mấy trái ta? Ngon quá. 3 trái hình như là tụi mình ăn đủ rồi đó. Mua siêu lớn các bạn ơi. Đó, hôm nay đi ăn mua tối xả luôn. Uống sữa. Hello mấy bạn, mình đã check out xong rồi. Bây giờ tụi mình đi ăn trưa. Nhưng mà đây những khoảnh khắc cuối cùng ở trên đảo Bình Đa. Đây là bữa trưa ngày hôm nay nha, mình có mực xào chua nè, mình có canh rong biển nè, bát cơm, mình có gà thả vườn, gà đảo gà đảo chiên nước mắm. Rồi còn này là cá thu sốt cam nha. Cá thu này bự nha. Mình nghiên cứu vậy là tao đủ một biết cá thu to nữa nào. Điên lắm nhà không? Ok, ăn thôi mấy ní ơi. Ê, gà đảo nó dai nha. Đúng rồi, gà thả vườn mà. Ngon đó. Mực
Ê, này là cộng mật tuột chứ không? Mực Mật nha. một lá, dĩa một lá. Ngon Tắm quá. mỡ. Giá sốt đẹp. Ngay từ bắt đầu mình chờ lắm. Ăn thử 3 ngày giống vậy coi. Ngán luôn. Không, nó thứ nói thì cho tao một tuần ăn hải sản tao vẫn không ăn. Bây giờ tụi mình đang ở Co.op Mart và trong khi đợi xe thì tụi mình sẽ chui vô đây để ngồi cái máy lạnh. Ủa tôi nói đâu, chứ không nói gọi thử coi. Em Vani mua ở Lotte, bạn mua cho. Đây tao có thêm cái mua. Rồi thôi cầm đi Cầm đi bà chầu giá lại. bà chầu vô cái game vô nè. Hai, yeah. Rồi chuyến đi sắp kết thúc rồi đó mấy bạn ơi. Thank you. Này, final trip nha, final trip rồi. Hẹn nhau Sài Gòn. Rồi quay lại, còn bảo chung quay để lọt xuống nước. Bảo chung quay lại. Hai người chèo bên phải là nó cua trái.